Phần 1, các kiến thức ngôn ngữ cơ bản. Chủ đề 1, những nội dung ngôn ngữ và chủ đề cơ bản trong chương trình tiếng Anh trung học phổ thông. 1. Mục tiêu chung. Học tiếng Anh ở trường phổ thông giúp các em hình thành và phát triển những tri thức ngôn ngữ, ngữ âm, từ vựng, ngữ pháp và năng lực giao tiếp thông qua các kỹ năng giao tiếp, nghe, nói, đọc, viết, trong phạm vi các chủ đề giao tiếp liên quan đến bản thân, đời sống, gia đình, văn hóa, xã hội và khoa học thưởng thức. Thông qua môn học, các em hình thành và phát triển những phẩm chất trí tuệ và đạo đức cần thiết để tiếp tục học cao hơn hoặc đi vào cuộc sống lao động. Để làm được điều đó, các em học tiếng Anh theo chương trình tiếng Anh trung học phổ thông cần tiếp tục hoàn thiện và phát triển hệ thống ngôn ngữ tiếng Anh cơ bản, hiện đại và tương đối hệ thống, làm cơ sở cho việc hình thành các kỹ năng giao tiếp phù hợp với lứa tuổi. Tiếp tục luyện tập sử dụng tiếng Anh như một công cụ giao tiếp ở mức độ cơ bản, phổ thông dưới dạng nghe, nói, đọc, viết. Thông qua môn học, các em có sự hiểu biết tương đối khái quát cũng như có tình cảm và thái độ tốt đẹp về đất nước, con người và nền văn hóa của một số nước sử dụng tiếng Anh. Lưu ý các em chú ý đến hai nội dung cơ bản là thứ nhất là nắm vững hệ thống ngôn ngữ tiếng Anh cơ bản, và hai là hình thành và phát triển kỹ năng đọc hiểu. Hai mục tiêu cụ thể. Phần 2 lớn là mục tiêu cụ thể. Hết cấp trung học phổ thông, các em có khả năng sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh đã học trong phạm vi chương trình để nghe hiểu được nội dung chính và nội dung chi tiết của các đoạn độc thoại, hội thoại có độ dài khoảng 150 đến 200 từ trong phạm vi các nội dung chủ điểm đã học trong chương trình. Tiếp đến là nói, thực hiện một số chức năng giao tiếp cơ bản, bày tỏ quan điểm cá nhân, nói về nhu cầu và sở thích, giải thích lý do, vân vân. Tiếp đến là đọc hiểu được nội dung chính và nội dung chi tiết các văn bản với độ dài khoảng 200-320 từ xoay quanh các chủ điểm có trong chương trình, phân biệt được các ý chính và các ý bổ trợ và sử dụng được các ý chính để tóm tắt văn bản. Cuối cùng là viết theo mẫu và hoặc có gợi ý đoạn văn có độ dài khoảng từ 100 đến 150 từ về nội dung liên quan đến các chủ điểm đã học, hoặc để phục vụ các nhu cầu giao tiếp cá nhân và xã hội và xã giao đơn giản. Lưu ý đối với kỹ năng đọc hiểu, các em chú ý đến một là độ dài văn bản khoảng từ 200 đến 320 từ, và hai là hình thành và phát triển khả năng đọc hiểu ý chính hay chi tiết văn bản. Tiếp đến là 3 lớn. Nội dung học tập. Chương trình tiếng Anh trung học phổ thông được viết theo quan điểm chủ điểm, nghĩa là nội dung học tập trong chương trình được lựa chọn và trình bày theo hệ thống các chủ điểm. Dưới các chủ điểm là hệ thống các chủ đề. Các chủ đề là các cơ sở xây dựng các đơn vị bài học và là nơi thể hiện các hiện tượng ngôn ngữ như ngữ âm, từ vựng, ngữ pháp. Các chủ đề cũng là cơ sở xây dựng các bài kiểm tra và thi. 3 nội dung cơ bản của chương trình tiếng Anh là nội dung thứ nhất với tiêu đề, themes và topic, gồm các chủ điểm giao tiếp cơ bản, mỗi chủ điểm gồm 2 đến 3 chủ đề giao tiếp với nội dung liên quan gần gũi với nhau. Ví dụ trong bảng dưới ta có chủ điểm giao tiếp thứ nhất là you and me. Chủ điểm này bao gồm 3 chủ đề là school talk, daily activities và people is background. Xem cột thứ nhất của bảng này rồi. Nội dung thứ hai có tiêu đề là competence, là các khả năng hay năng lực ngôn ngữ các em cần hình thành thông qua chủ điểm và các chủ đề. Nói cách khác, thông qua các chủ đề, các em cần hình thành cho mình khả năng sử dụng ngôn ngữ thông qua 4 kỹ năng giao tiếp là nghe, nói, đọc, viết. Các khả năng ngôn ngữ là trọng tâm của quá trình học tập. Ví dụ với chủ đề việc làm, hoạt động thường ngày, daily activities, các em cần phải hình thành khả năng nói và hoạt động thường ngày, talking about daily activities. Hay với chủ đề
people's background. Các em cần phải thực hiện các giao tiếp liên quan đến tiểu sử một người nào đó, talking about people's background, và uh, bày tỏ quan điểm cá nhân, expressing opinions. Xem là nội dung thứ ba với tiêu đề language focus. Nội dung phần này nêu các kiến thức ngôn ngữ cơ bản dùng làm phương tiện phục vụ cho việc hình thành kỹ năng giao tiếp. Nói cách khác, kiến thức ngôn ngữ là đơn vị cốt lõi hình thành các kỹ năng giao tiếp như ngữ âm, từ vựng, ngữ pháp. Lưu ý rằng các em cần nắm vững thứ nhất là hệ thống các chủ điểm giao tiếp trong cột 1, hai là hệ thống ngữ âm cốt lõi, và ba là hiện tượng ngữ pháp cơ bản trong cột 3. Các em cũng lưu ý đến các nội dung học tập ở lớp 12 cho kỳ thi tốt nghiệp phổ thông. 3 nội dung đó được thể hiện trong chương trình trung học phổ thông như sau. Ở lớp 10 thì có chia ra thành thứ nhất là theme topic, hai là competence, thứ ba là language focus. Ở phần theme topics thì thứ nhất thì là có you and me, thì sẽ là có school talk, daily activities, people's background. Tiếp đến là phần competence là narrative event, talking about daily activities, talking about people's background, expressing opinions. Phần 2 của theme và topics là education, thì có special education, technology, school outdoor và activities. Về phần competence của education thì có talking about types of special education, talking about new technology in daily life, making arrangement for an excursion, và writing a letter for an appointment. Phần 3 của theme và topics là community, thì có the media, life in the community, có the media và life in the community. Phần competence của phần 3 này thì sẽ là talking about different types of media, comprehending newspaper articles, talking about life in the community, và cuối cùng là giving directions. Phần 4 của theme và topics thì sẽ là nature and environment, thì sẽ có undersea world, conversation of nature, cùng là national parks. Về phần competence của phần này thì sẽ là talking about types of sea creatures and undersea life. Còn talking about national parks, và cuối cùng là talking about protection of sea creatures, national parks, and environment. Tiếp đến là recreation. Next is recreation, thì có music, theaters, films, và sports. Về phần competence thì có talking about type of music, film, play, writing informal letters of invitation, giving a profile of famous person, talking about the World Cup. Cuối cùng là 6, cuối cùng ở phần theme topics là 6 là people and places, thì có typical English cities và historical places. Thì phần competence của phần này sẽ là giving information on some English cities, talking about historical places, understanding statistics, cuối cùng là making a report. Ở tất cả các phần này gộp chung lại ở phần language focus. Ở phần 3 lớn thì sẽ chia ra 3 phần là pronunciation, grammar với cả new. Thì thứ nhất là pronunciation sẽ có sounds, vowel, thì về sounds thì có vowel với cả consonant. Còn grammar thì có review là present simple, present progressive, present perfect, past progressive, comparatives,
và superlatives of adjective. Còn những cái mới sẽ là past perfect, uh, go to talk, go going to talk about prediction, the different use of will articles, omission of articles, conditional sentence, type 2 and 3, reporter speech, questions, passive voice, to inif, as modifier, gerund to inif và adjective of attitude. Tiếp đến là lớp 11 thì cũng được chia ra giống như lần trước và có theme, topics, competence, và length, và có chia thành ba phần lớn. Thì có thứ nhất phần một lớn là theme và topics, phần hai lớn là competence và phần ba lớn là language focus. Thì bắt đầu với cả phần theme topics thì topics một nhỏ là you and me. You and me có friendship, personal experience và parties. Competence của phần này sẽ có exchanging personal information, describing a person, appearance and personality, writing personal letters, talking about parties and how to plan parties. Next is education. Education. Tiếp đến ở phần theme và topic sẽ là education, sẽ nói về volunteer works, literacy, competition. Thì sẽ phần competence sẽ nói về talking about volunteer work, talking about war against illiteracy, talking about different type of competition at school and in society. Ba sẽ là community, sẽ nói về population, celebration, postal, và telecommunication service. Phần competence sẽ nói về talking about cost to population explosion, talking about the celebration of date, talking about postal and telecommunication services, và expressing satisfaction or dissatisfaction towards service. 4 sẽ là về nature, sẽ nói về endangered nature và source of energy. Phần competence sẽ nói về talking about the beauty of national parks and national resorts, talking about type and source of energy, talking about the threat to the environment and rules protection measure, describing information from charts and tables. Cuối cùng của cái phần cuối cùng của theme và topics là phần 5 là recreation, với chủ đề là the Asian Games, hobbies và recreation. Phần competence sẽ là talking about Asian Games, writing about preparation for Asian Games, talking about hobbies and things people collect, distinguish between facts and opinions. Phần 3 lớn là language focus, thì vẫn như trước đấy, có pronunciation và grammar. Ở phần pronunciation thì có sounds thì là cont, còn grammar review, bắt đầu review thì sẽ có present simple, showing past time, stated verb in progressive form, comparative and superlative of adjective, abilities, be able to và can. Phần new thì có infinitives, passive, progressive, perfect và perfect progressive. Tiếp đến là gerund and present participle. Tiếp đến nữa là perfect gerund và perfect participle. Report speech với to infinitive và gerund. Conditional trong reported speech, omission of relative pronouns, relative clause replaced by participle and to infinitive. Và cuối cùng là clef sentence,
it is, was, cộng noun, cộng that và cộng clause. Topic in place còn một cái nữa nhưng mà quên là số 6 và nó nói về people and places, thì có chủ đề là history event, famous man-made place, talking about space conquest, talking about famous man place, making a report và writing biography. Ở lớp 12 thì vẫn như thế, chia thành team topics, competence và language focus. Thứ nhất thì là có you and me thì là home life, cultural diversities. Competence sẽ là talking about home life, lifestyle, daily routine, talking about cultural diversity, writing different points of view. Thứ hai ở team và topics là education, có school education system, higher education và future jobs. Phần này ở competition sẽ nói về talking about the school education system in Vietnam, talking about student part-time jobs, and job application after school, writing a letter of application request, talking about subjects and application process to tertiary studies, communication, economic. Thứ ba là community thì sẽ có economic reforms, future life. Thì phần competence của phần này sẽ là talking about the new economic reform in Vietnam, talking about the change and new policy has brought about, talking about the life in the future, talking about a report based on given information. Tiếp đến là 4 là nature thì sẽ nói về desert và endangered species thì sẽ nói về talking about desert và desert life, talking about problems related to desert and desert life, talking about endangered animals and protection of endangered species. Phần 5 sẽ là recreation, sẽ có books, water sport, sea games, talking about reading habits, describing character and event in books, talking about different types of water sport, talking about sports events, result, giving và cuối cùng là giving instructions. Phần 6 là people and places, sẽ nói về international organization, women in society, association of Southeast Asian nation Asian thì sẽ nói về talking about international organization and their activities, characteristics, talking about role of women in society, writing a letter of recommendation, interpreting information from a chart, talking about main feature of Asian member country. Language focus của phần này thì vẫn có pronunciation và grammar. Pronunciation sẽ nói về stress, rhythm và intonation. Grammar thì phần review có tense, reported speech, passive voice, conditional sentence, relative clause, adverbial clause of concession, though, even though, adverbial clause of time, connective, so, but, however, therefore, modal verb, may, might, must, mustn't, needn't và preposition and article. Phần new có transitive and intransitive verbs, paraphrasal verb, preposition after verb, modal impassive voice, comparison, comparative, and comparative, the comparative, the comparative.